Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Ngẫm Quanh Ta, quý vị thân mến. Khi phụ nữ ngoại tình, chỉ có một cái kết duy nhất, không có ngoại lệ. Đối với hầu hết phụ nữ, họ không có yêu cầu cao đối với hôn nhân, họ chỉ mong cuộc hôn nhân của mình có thể ổn định. Đây cũng là cuộc sống mà hầu hết phụ nữ đều mong muốn. Nhưng yêu cầu đơn giản như vậy lại bị một số đàn ông phớt lờ. Họ cho rằng nếu hôn nhân không hạnh phúc thì nên ly hôn. Như mọi người đều biết, dù có ly hôn thì họ cũng sẽ chọn ngoại tình một lần nữa. Nhưng lần này việc ngoại tình sẽ mang lại cho họ không phải hạnh phúc mà là nỗi đau. Trong hôn nhân, phụ nữ không được thấu hiểu và không nhận được sự tôn trọng xứng đáng. Trong hôn nhân, điều phụ nữ mong muốn rất đơn giản, chỉ cần người đàn ông có thể cho họ một mái nhà ấm áp, có cơm ăn áo mặc là đủ. Nhưng có rất nhiều nam nhân không hiểu được suy nghĩ của phụ nữ, cũng không biết cách quan tâm đến cô ấy. Khi phụ nữ muốn tự tay nấu một bữa ăn, đàn ông luôn cho rằng cô ấy kiêu căng. Khi phụ nữ muốn mua một chiếc túi xách, đàn ông nghĩ rằng cô ấy đang tiêu tiền bừa bãi. Khi phụ nữ muốn một điều bất ngờ lãng mạn, đàn ông cho rằng cô ấy không thực tế. Trong hôn nhân, đàn ông luôn lấy mình làm trung tâm, họ cảm thấy mình rất có quyền lực và phụ nữ căn bản không xứng đáng với anh ta. Vì vậy, phụ nữ trong hôn nhân sẽ dần mất đi sự tự tin, lòng tự trọng. Một khi họ không nhận được sự tôn trọng và thấu hiểu mà họ xứng đáng có được trong cuộc hôn nhân của mình, họ sẽ muốn có được sự an ủi về mặt tâm lý sau những cuộc tình ngoài hôn nhân. Khi gặp được người đàn ông hiểu mình lần nữa, họ sẽ muốn kết hôn lần nữa. Người ta nói, đàn ông có thể tha thứ cho sự phản bội của phụ nữ, nhưng phụ nữ không thể tha thứ cho sự phản bội của đàn ông, họ rất khó tha thứ. Khi người phụ nữ ngoại tình, dù có yêu người đàn ông đó bao nhiêu đi chăng nữa, cô ấy cũng sẽ lựa chọn ly hôn. Ở hầu hết các gia đình, việc vợ ngoại tình sẽ bị người nhà biết, người phụ nữ khó có thể làm hài lòng tất cả mọi người. Vì vậy, khi người phụ nữ ly hôn sẽ bị gia đình chỉ trích, người thân, bạn bè chỉ trích. Nếu một người phụ nữ lựa chọn phản bội cuộc hôn nhân của mình sau khi ly hôn, người thân, bạn bè chắc chắn sẽ đứng ra tố cáo cô ấy. Bởi vì họ không thể nhìn ra sự thật rằng phụ nữ phản bội hôn nhân của mình nên họ sẽ chỉ dùng kinh nghiệm của bản thân để nói với phụ nữ những gì họ nên làm. Nhưng là phụ nữ, làm sao có thể chịu đựng được sự chỉ trích của người khác? Đây cũng là kết quả mà hầu hết đàn ông đều không muốn thấy. Đối với hầu hết phụ nữ, điều họ lo sợ nhất chính là trong cuộc hôn nhân của mình sẽ gặp trục trặc. Rõ ràng là chồng họ không hề lừa dối mà là họ đã vô tình phạm phải một bước sai lầm. Một khi chuyện như thế này xảy ra với phụ nữ thì sẽ rất có hại cho họ. Nếu rơi vào trường hợp này, phụ nữ ly hôn sẽ bị người khác chỉ trích vì cảm thấy cuộc hôn nhân của mình thất bại nên không dám chủ động đối mặt. Nếu cô ấy không thể đối mặt tốt với tình huống như vậy thì cô ấy sẽ bị người khác nói là người không có chính kiến và xương sống. Một khi đã ly hôn, người phụ nữ sẽ để lại ấn tượng xấu trong lòng người khác. Người phụ nữ dù có tài giỏi đến đâu cũng không thể ngẩng cao đầu vì những tin đồn này. Nếu người phụ nữ vẫn nghĩ đến việc tái hôn sau khi ly hôn, chồng cũng sẽ thấy cô ấy rất xấu hổ. Không muốn một cuộc hôn nhân như vậy cũng không sao. Vì vậy, phụ nữ một khi đã ly hôn thì không nên ở bên cô ấy. Bởi làm như vậy chỉ khiến bản thân thêm buồn bã và đau khổ mà thôi. Khi một người phụ nữ lựa chọn ly hôn, cô ấy đã thua một nửa trận chiến. Người đàn ông như vậy còn đáng sợ hơn cả việc phản bội hôn nhân. Phụ nữ dù có yêu đến đâu cũng phải tránh xa, cô ấy thực sự sẽ không hạnh phúc. Khi đến tuổi trung niên, người ta mới nhận ra rằng khi lấy nhầm người phụ nữ giống như rơi vào vũng lầy, dù có cố gắng đến mấy cũng không thể thoát ra được. Đối với một người phụ nữ, mẫu đàn ông mà cô ấy lấy làm chồng sẽ trực tiếp quyết định chỉ số hạnh phúc của cô ấy trong suốt quãng đời còn lại. Trong cuộc sống, sở dĩ nhiều phụ nữ sống bất hạnh không phải vì đàn ông không cho mình cảm giác an toàn mà vì họ không nhìn rõ bản chất thực sự của đàn ông.
và không người đàn ông nào có đủ 3 điều này lại có thể lấy được vợ. Phụ nữ phải tỉnh táo trước khi kết hôn để không bị những gã đàn ông cặn bã lừa gạt. Trước khi kết hôn, bạn sẽ thấy anh ấy cũng mơ hồ với những người phụ nữ khác và thích thú với điều đó. Việc anh ấy ngoại tình với người phụ nữ khác chứng tỏ anh ấy không hề quan tâm đến cảm xúc của bạn. Nếu bạn cảm thấy mối quan hệ của mình đủ bền chặt, hãy tiếp tục. Nhưng nếu bạn nhận thấy mối quan hệ của mình có vấn đề thì bạn nên suy nghĩ kỹ càng. Anh ấy có đối xử với những người phụ nữ khác như vậy không? Đàn ông nửa vời, có thể họ không có tình cảm sâu sắc như vậy với người phụ nữ này, hoặc có thể họ chỉ chơi cho vui. Anh ấy sẽ khiến bạn cảm thấy rất khó chịu khi ngoại tình với người phụ nữ khác. Thậm chí, nhiều phụ nữ cũng không hiểu, giữa hai người không có tình cảm sao? Tại sao lại tiếp tục ở bên nhau? Thực tế là anh ấy không thực sự thích bạn. Người như vậy giống như một cái hố không đáy, không bao giờ có thể lấp đầy được. Ngay cả khi bạn cưới anh ấy sẽ tiếp tục chơi. Nếu cưới một người đàn ông như vậy, ở nhà bạn sẽ rất mệt mỏi. Tôi phải cãi nhau vì những chuyện vặt vãnh hàng ngày, cuộc sống của tôi rất chán nản. Phụ nữ phải tỉnh táo trước khi kết hôn, để không khiến cuộc sống sau này của mình quá đau khổ. Luôn phàn nàn về cuộc sống. Là phụ nữ, hãy tỉnh táo trước khi kết hôn. Rất nhiều phụ nữ khi gặp phải một kẻ cặn bã luôn nghĩ rằng người đàn ông của mình sẽ thay đổi vì mình, nhưng không ngờ, người đàn ông của họ lại càng ngày càng trở nên tồi tệ. Có những người đàn ông trước và sau khi kết hôn hoàn toàn khác nhau, đối xử với bạn bằng mọi cách quan tâm, dịu dàng, ân cần trước hôn nhân, nhưng sau khi kết hôn, họ dường như trở thành một con người khác, chỉ biết phàn nàn về cuộc sống. Họ luôn nói với bạn rằng, bây giờ, tôi đi làm quá mệt mỏi. Sẽ thật tuyệt nếu mỗi ngày tôi có thể nhận được một lời nói ấm áp như vậy từ bạn. Nghe những điều này quá nhiều giống như một tách cà phê đắng. Chỉ thực tế, điều phụ nữ trong hôn nhân sợ nhất không phải là người đàn ông không còn yêu mình mà là cô ấy không thể tìm được vị trí của mình trong cuộc hôn nhân. Bạn biết đấy, cách tốt nhất để yêu một ai đó là khiến họ cảm thấy ấm áp và quan tâm. Và một người đàn ông chỉ biết phàn nàn về cuộc sống sẽ chỉ khiến phụ nữ cảm thấy mệt mỏi và tuyệt vọng. Cưới một người đàn ông như vậy sẽ chỉ khiến cuộc hôn nhân của bạn trở nên tồi tệ hơn mà thôi. Trước khi một người đàn ông kết hôn, anh ta sẽ nói với bạn, anh sẽ chịu trách nhiệm cho em và tương lai của chúng ta. Nhưng nếu đàn ông đã có gia đình mà không sẵn sàng chịu trách nhiệm thì không nên kết hôn. Nếu anh ta thậm chí không sẵn sàng nhận trách nhiệm của mình, làm sao anh ta có thể chịu trách nhiệm? Nhiều phụ nữ sau khi kết hôn phát hiện ra rằng đàn ông chưa bao giờ chịu trách nhiệm về bản thân. Nếu bạn nói điều gì đó, anh ấy sẽ nói, mẹ tôi cũng nói như vậy. Bạn yêu cầu anh phải chịu trách nhiệm nhưng anh nói, mẹ tôi đã già rồi, không biết bà còn sống được bao lâu nữa. Bạn có bao giờ phát hiện ra rằng những người đàn ông không sẵn lòng cống hiến cho gia đình thực ra trong lòng họ không có một chút gia đình nào? Họ chỉ cho bạn một ngôi nhà tạm thời, vài năm sau họ sẽ đuổi bạn ra ngoài. Bởi vì họ chưa bao giờ chịu bất kỳ trách nhiệm nào với gia đình này cả. Một người đàn ông như vậy sẽ chỉ coi bạn như một bảo mẫu tự do hơn là một người mà bạn có thể dựa vào. Nếu muốn kết hôn, hãy cưới một người đàn ông có trách nhiệm với gia đình. Nếu anh ta không có tinh thần trách nhiệm và trách nhiệm thì cuộc đời anh ta trao cho bạn sẽ chỉ là miếng bánh. Không muốn một người đàn ông như vậy cũng được. Đừng để mình mất tất cả. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe, chúc quý vị nhiều sức khỏe. Xin chào và hẹn gặp lại.